nhờ. Anh lại ngồi ở chỗ cũ ngắm cả vùng trời hoa, trong đầu nhớ về một cô gái đã không đi cùng đời ta. Vội lấy bút và tờ giấy viết lên từng lời ca, xin em hãy nhớ ta đã từng yêu và ta đã từng rời xa.